Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Hôm nay, tiếp tục với những sản phẩm đến từ Luban Ranger vs Bad Ranger, chúng ta sẽ tìm hiểu về phiên bản thu nhỏ của các X-Trend và Jackpot Striker. Đó chính là Mini Play vs Vehicle 04 X Emerald Set và 05 Luban Rack Set. Hãy cùng tìm hiểu xem sản phẩm ngày hôm nay có gì mới mẻ nhé. Tương tự như các set Mini Play trước đó, Mini Play X Emerald cũng được chia thành 5 hộp nhỏ. X-Trend Silver nằm ở hộp số 1, X-Trend Gold được kết hợp từ hộp số 2 và 3, X-Trend Fire nằm ở hộp số 4 và cuối cùng X-Trend Thunder ở hộp số 5. Ngoài ra, phần hộp cũng được thiết kế rất độc đáo. Ở hộp X-Trend Silver và Fire, hình ảnh trung tâm mở mặt trước là X Emerald Slot đặc trưng cho Luban Ranger. Và ở X-Trend Gold và Thunder, chúng ta sẽ có hình ảnh của X Emerald Gunner đặc trưng cho Bad Ranger. Còn mặt sau ở các hộp đều có hình ảnh giống nhau. Đó là toàn bộ về phần hộp. Bây giờ mình sẽ đi sâu hơn về sản phẩm bên trong. Trước hết là các X-Trend. Tương tự như các Mini Play vs Vehicle trước đó, các X-Trend của chúng ta cũng không khác biệt gì nhiều so với phiên bản DX. Từ form dáng tới màu sắc hay các chi tiết khác nổi, duy nhất chỉ thay các chi tiết sơn sẵn thành đề canh dáng mà thôi. Đề canh lần này sử dụng đề canh bóng trong lấp lánh cực kỳ bắt mắt và đa số được dán lên mặt phẳng. Tiếp đến là hợp thể của các X-Trend. Cách lắp ráp gần như tương tự với phiên bản DX, vẫn nối các to tàu lại với nhau rồi tạo thành chữ X. Với giới hạn của Mini Play, cơ cấu khớp trượt và giữ ở phiên bản DX đã bị lược bỏ. Thay vào đó, ở điểm giao của chữ X sẽ là một chốt giữ, giúp cố định hai to tàu lại với nhau. Và trước mắt các bạn chính là Mini Play X Emerald Slot. Về form dáng, phiên bản Mini Play không khác biệt gì nhiều so với phiên bản DX. Theo cá nhân mình thấy, tỷ lệ đầu của hợp thể nhỏ hơn một tí so với phiên bản DX, nên tổng quan nhìn chưa được toàn diện. Tuy nhiên, thứ khiến phiên bản Mini Play trở nên nổi bật hơn chính là biên độ khớp. Khi nhìn từ phía sau, chúng ta có thể thấy được những khớp ẩn ở tay và chân. Thao tác để sử dụng những khớp này cực kỳ đơn giản. Đầu tiên, chúng ta tách đầu tàu ra, lấy khớp ra, rồi gắn vào lại. Các phần còn lại cũng thực hiện tương tự. Giờ đây, cánh tay đã trở nên linh hoạt hơn, xoay tay rất dễ dàng, không quá cứng đơ. Chân có thể đá lên, gập gối, xoay bàn chân. Đó là dạng slot. Vậy còn dạng gunner thì sao? Tương tự như X Emerald Slot, X Emerald Gunner cũng có form dáng không khác biệt gì mấy so với phiên bản DX, chỉ thay các chi tiết sơn sẵn thành đề canh dáng mà thôi. Về biên độ khớp giữa Gunner và Slot giống nhau hoàn toàn. Vừa rồi là toàn bộ điểm thú vị của các X-Trend cũng như hợp thể X Emerald. Và bây giờ mình sẽ chuyển sang siêu hợp thể Good Cool Kaiser VSX. Thao tác lắp ráp của phiên bản Mini Play VSX gần như tương tự phiên bản DX, chỉ thay đổi ở một số điểm sau. Thứ nhất, hai cánh tay X-Trend Gold và Silver chỉ sử dụng một chốt giữ thay vì hai chốt như phiên bản DX. Bù lại, chốt giữ của Mini Play khá lớn nên có độ cố định cao. Thứ hai, để gắn khẩu canon này vào cánh tay, chúng ta cần phải xoay chốt này ra rồi mới gắn vào được, không đơn giản như phiên bản DX. Và cuối cùng, chúng ta còn có thêm hai bát phụ trợ cho phần đùi. Mình sẽ giải thích hai bát này sau nhé. Về form dáng, siêu hợp thể gần như không khác gì phiên bản DX. Các bạn có thể xem lại các clip trước đó để hiểu rõ hơn về thiết kế nhé. Bây giờ mình sẽ đi sâu vào biên độ khớp. Trước tiên là hai cánh tay. Nhờ các khớp ẩn, phần tay của hợp thể không những có thể đưa lên đưa xuống, mà còn có thể xoay tay một cách rất thoải mái. Tiếp theo là phần trung tâm Good Striker. Ở phiên bản Mini Play, Good Striker được tích hợp thêm nhiều khớp, tạo tiền đề cho khả năng cử động khá linh hoạt cho siêu hợp thể. Phần hông có thể xoay, chân có thể đá, điều mà phiên bản DX không thể làm được. Như lúc nãy mình đã giới thiệu, phần đùi còn có thêm hai bát hỗ trợ. Hãy ngưng clip giới thiệu về Mini Play vs Vehicle Set 1. Các bạn đã biết được phần khớp chân của Good Striker khá lỏng. Hai bát này nhằm giúp giữ vững phần chân của Good Striker lại, tránh tình trạng siêu hợp thể Good Cool Kaiser VSX không thể đứng được hoặc đổ sụp vì phần trên quá nặng. Đây vừa là điều có lợi cũng như bất lợi cho Mini Play VSX. Khi gắn hai bát phụ trợ vào sẽ khiến cho khớp gối gần như tê liệt, chỉ có thể đưa chân lên xuống mà thôi. Tuy nhiên,
điểm khiến mình hài lòng nhất ở phiên bản Mini Plus chính là các chốt giữ, đặc biệt là phần chân. Dù chỉ dùng một chốt thôi nhưng độ chắc chắn là cực kỳ tốt. Ở clip trước, khi mình nhắc đế VSX lên, phần bàn chân rất dễ bị rơi ra. Còn bây giờ, ở phiên bản Mini Plus không hề xảy ra trường hợp đó. Vừa rồi, chúng ta đã tìm hiểu toàn bộ về các điểm hay và mới lạ của Mini Plus X-Trend hay các hợp thể X-Emperor và siêu hợp thể Good Cool Kaiser VSX. Bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu một phiên bản khác của Mini Plus Good Striker, đó chính là Jackbox Striker. Đầu tiên là phần hộp. Khác với Mini Plus VS Vehicle Set 1 Luban Kaiser, set Mini Plus Luban Rack được chia thành 6 hộp nhỏ với 3 hộp 1, 2, 3, lần lượt là Mini Plus Red, Blue và Yellow Dial Fighter. Hai hộp số 4 và 5 ghép lại thành Jackbox Striker. Và cuối cùng, hộp số 6 sẽ là các phụ kiện của Jackbox Striker. Như thường lệ, mặt trước của hộp là hình ảnh của sản phẩm. Ở đây là Luban Rack đang tạo tư thế chém. Mặt sau là một số hình ảnh cũng như thông tin khác về sản phẩm. Ngoài ra, chúng ta sẽ thấy được một ô quảng cáo cho dòng fix Judo Luban Ranger vs Pad Ranger Set 2. Và bây giờ, chúng ta sẽ bắt đầu với sản phẩm nhé. Về cơ bản, Mini Plus Jackbox Striker hầu như dựa trên thiết kế của Mini Plus Good Striker, chỉ đơn thuần thay đổi màu sắc và thêm thắt vài chi tiết. Tuy nhiên, chất lượng đề can giữa hai phiên bản lại khác biệt hoàn toàn với nhau. Đề can dán của Mini Plus Jackbox Striker tốt hơn, bám dính hơn rất nhiều so với Good Striker. Tương tự như phiên bản DX, thanh kiếm của hợp thể cũng được giấu ở phía dưới. Tiếp theo, mình sẽ chuyển sang dạng hợp thể, các bạn cùng theo dõi nhé. Trước mắt các bạn là Mini Plus Luban Rack. Chúng ta dễ dàng thấy được giữa hai phiên bản Mini Plus và DX gần như 19-110 với nhau về form dáng cũng như màu sắc. Ở phiên bản Mini Plus, chiếc vương miện đã được thay đổi so với phiên bản DX, đó là sử dụng chốt gắn mới, giúp cho phần vương miện được cố định tốt hơn. Với việc được bổ sung thêm khớp chân, giúp phiên bản Mini Plus có biên độ cử động nhỉnh hơn phiên bản DX, xoay chân, đá chân rất mượt mà. Tuy nhiên, điều khiến mình không hài lòng ở Mini Plus Luban Rack chính là thanh kiếm. Như các bạn có thể thấy, thanh kiếm bị lộ ra hai chốt giữ, trông không được thẩm mỹ bằng phiên bản DX. Vừa rồi, chúng ta đã tìm hiểu xong về hai set Mini Plus của ngày hôm nay. Cùng điểm lại một số thứ chúng ta đã tìm hiểu một lần nữa nhé. Trước tiên là các X-Trend. Về thiết kế, giữa hai phiên bản Mini Plus và DX không khác biệt nhau là mấy. Có điều, các bạn cần phải lưu ý bảo quản các chi tiết có dán đề can thật kỹ vì chúng rất dễ bị bung keo. Tiếp theo là về hai hợp thể X-Emperor Slug và Gunner. Vì được tích hợp thêm các khớp ẩn nên biên độ cử động của cả hai hợp thể đều linh hoạt hơn rất nhiều so với phiên bản DX. Tay, chân đều có thể di chuyển, giúp tạo được nhiều tư thế độc đáo khác nhau. Đối với siêu hợp thể VSX, dù chỉ sử dụng rất ít chốt chữ, tuy nhiên lại vô cùng vững vàng và cố định, tránh việc rơi rớt các bộ phận ra ngoài. Cuối cùng là Jackbox Striker cũng như hợp thể Luban Rack. Được kế thừa và cải thiện lại những điểm chưa tốt ở Mini Plus Good Striker và DX Jackbox Striker, sản phẩm đã tạo nên dấu ấn riêng cho mình, không chỉ ở màu sắc hay chất lượng đề can, mà còn ở khả năng cử động uyển chuyển, linh hoạt của mình. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn giới thiệu với các bạn ở sản phẩm lần này. Các bạn có suy nghĩ như thế nào? Hãy comment bên dưới nhé. Và đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ Tokyo VM Media Team. Chúng ta hãy cùng chờ đón xem liệu cả hai chiến đội sẽ làm như thế nào để đối chọi với thế lực Gunner đang ngày càng mạnh lên nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.